Trong thế giới hiện đại, nơi việc nhắn tin, mạng xã hội và giao tiếp không ngừng nghỉ đã trở thành tiêu chuẩn, khoảng cách cảm xúc không chỉ là điều cần thiết mà còn mang lại sức mạnh đầy cuốn hút. Tạo khoảng cách không phải để làm cho người khác cảm thấy xa lánh mà để cả hai bên, bao gồm chính bạn, có không gian để thở và tái thiết lập bản sắc cá nhân. Khi bạn duy trì sự độc lập, bạn không chỉ trở nên hấp dẫn hơn mà còn khẳng định rằng bạn coi trọng bản thân và mối quan hệ của mình. Điều này không đồng nghĩa với việc chơi trò tâm lý hay cố gắng thao túng cảm xúc của người khác. Nó là cách để bạn học cách yêu chính mình và để người khác có cơ hội đánh giá cao con người bạn. Hãy thử tưởng tượng lần tới khi bạn cảm thấy thôi thúc phải nhắn tin liên tục cho ai đó, hoặc vội vàng trả lời bất kỳ tin nhắn nào họ gửi. Thay vì làm vậy, hãy dừng lại, hít thở sâu và để thời gian trôi qua. Việc giữ khoảng cách không phải là sự thờ ơ, mà là cách để tạo ra không gian lành mạnh, nơi người khác có thể nhớ đến bạn và cảm nhận giá trị của bạn một cách tự nhiên. Bởi lẽ, trong tâm lý học con người, sự khan hiếm luôn tạo ra giá trị. Những gì không dễ dàng có được thường trở nên đáng khao khát hơn. Khi bạn không luôn sẵn sàng, bạn gửi đi thông điệp rằng bạn coi trọng thời gian và cảm xúc của mình, và điều đó làm cho bạn trở nên đáng quý hơn trong mắt người khác. Sự tách rời không chỉ giúp bạn tạo khoảng cách lành mạnh, mà còn mang lại một loại sự tự tin không thể lay chuyển. Sự tự tin này không phụ thuộc vào việc người khác nói rằng bạn tuyệt vời, vào số lượt thích trên Instagram, hay bất kỳ lời khen ngợi nào. Nó đến từ bên trong, từ khả năng bạn chấp nhận mọi kết quả mà không để nó làm xáo trộn trạng thái cảm xúc của mình. Khi bạn thực sự có thể nói, tôi ổn, dù người này có thích tôi hay không, hay tôi không cần tình huống này phải diễn ra theo ý muốn để cảm thấy tốt về bản thân, đó là lúc bạn đạt đến trạng thái tự tin thực sự. Hãy nghĩ về những người tự tin nhất mà bạn từng biết. Họ không phải là những người luôn tìm kiếm sự chấp thuận, cũng không phải là những người đeo bám người khác để tìm kiếm sự xác nhận. Họ là những người toát lên sự hài lòng với chính mình, bất kể những điều xảy ra xung quanh. Đó là vì họ đã học được nghệ thuật của sự tách rời. Điều này không có nghĩa là họ không quan tâm đến mọi người hay những gì đang diễn ra trong cuộc sống, mà là họ không phụ thuộc về mặt cảm xúc vào bất kỳ kết quả nào. Dù mọi chuyện diễn ra theo ý họ hay không, họ vẫn duy trì được cảm giác trọn vẹn về giá trị bản thân. Sự tách rời không chỉ thay đổi cách bạn cảm nhận về bản thân, mà còn thay đổi cán cân quyền lực trong các mối quan hệ. Khi bạn ngừng tìm kiếm sự chấp thuận từ người khác, điều kỳ lạ sẽ xảy ra, họ bắt đầu tìm kiếm sự chấp thuận từ bạn. Đây là một sự thay đổi tâm lý tinh tế nhưng vô cùng mạnh mẽ. Điều tuyệt vời nhất là sự tự tin đến từ sự tách rời này không dễ dàng bị tổn thương. Nó không sụp đổ khi mọi thứ không diễn ra theo ý bạn, bởi vì nó không được xây dựng trên sự xác nhận từ bên ngoài, mà dựa trên giá trị nội tại của chính bạn. Hãy bắt đầu thực hành sự tách rời bằng những bước nhỏ. Ví dụ, nếu bạn nhắn tin cho ai đó và họ không trả lời ngay, thay vì cảm thấy lo lắng hoặc suy nghĩ quá nhiều về lý do tại sao họ chưa phản hồi, hãy nhắc nhở bản thân rằng việc họ trả lời hay không xác định giá trị của bạn. Dần dần, bạn sẽ nhận thấy rằng sự lo lắng biến mất và sự tự tin bên trong bạn ngày càng lớn lên. Và khi sự tự tin đó phát triển, bạn sẽ trở nên cuốn hút hơn trong mắt người khác, không phải vì bạn cố gắng, mà vì bạn tự nhiên toát ra sức hấp dẫn từ sự bình thản và độc lập của mình. Tại sao điều này lại hiệu quả? Bởi vì chúng ta luôn khao khát những thứ khó đạt được. Khan hiếm là một trong những lực hấp dẫn mạnh mẽ nhất trong tâm lý học con người. Đó là lý do tại sao những sản phẩm phiên bản giới hạn, những buổi hòa nhạc có số ghế giới hạn, hay các thành viên của một câu lạc bộ độc quyền luôn trở nên đặc biệt. Khi một thứ gì đó không dễ dàng có được, chúng ta tự động gán cho nó một giá trị cao hơn. Điều này không chỉ đúng với đồ vật hay sự kiện, mà còn đúng với con người. Khi bạn không dễ dàng tiếp cận, không dễ dàng trao đi mọi thứ, người khác sẽ bắt đầu trân trọng bạn hơn. Bạn đã bao giờ cảm thấy rằng, càng cố gắng thu hút sự chú ý của ai đó, họ lại càng xa rời bạn chưa? Có thể bạn đã nhắn hàng loạt tin nhắn, gọi vô số cuộc điện thoại, hay thậm chí là hết lòng giúp đỡ họ, nhưng kết quả nhận lại chỉ là cảm giác hụt hẫng. Thay vì khiến mối quan hệ trở nên gần gũi hơn, những nỗ lực đó dường như chỉ làm mọi thứ tồi tệ hơn. Tôi hiểu rằng điều này thật khó chịu, nhưng đây là một sự thật ít ai muốn thừa nhận. Chìa khóa để thu hút không nằm ở việc làm nhiều hơn, mà ở việc làm ít đi. Thậm chí, đôi khi nó còn nằm ở việc làm ngược lại hoàn toàn với những gì bạn nghĩ rằng sẽ hiệu quả. Nghe có vẻ nghịch lý, nhưng sự thật là, càng lùi bước, bạn lại càng trở nên cuốn hút.
Thế giới này vận hành dựa trên những quy luật tâm lý sâu sắc mà đôi khi chúng ta không nhận ra. Hãy nghĩ đến lần gần nhất bạn nhìn thấy ai đó quá bám víu vào một mối quan hệ. Họ gửi tin nhắn liên tục, tìm kiếm sự xác nhận, và dường như không có cuộc sống riêng của mình. Bạn có cảm thấy bị thu hút bởi họ không? Có lẽ là không. Ngược lại, khi bạn gặp một người toát lên vẻ tự tin, thoải mái và không cần phải dựa vào ai để cảm thấy hạnh phúc, bạn có thấy họ hấp dẫn hơn không? Đó chính là sức mạnh của sự tách biệt. Khi bạn không đuổi theo sự chú ý, bạn tạo ra khoảng trống để người khác tự tìm đến bạn. Họ cảm thấy phải nỗ lực nhiều hơn để giành được sự quan tâm của bạn, và điều đó làm tăng giá trị của bạn trong mắt họ. Chúng ta sống trong một thời đại mà việc kết nối trở nên dễ dàng hơn bao giờ hết. Một cú chạm tay có thể mở ra hàng loạt cuộc trò chuyện qua tin nhắn, cuộc gọi video hay các ứng dụng mạng xã hội. Nhưng nghịch lý là, chưa bao giờ con người cảm thấy cô đơn đến thế. Chúng ta khao khát được chú ý, được thừa nhận, và sẵn sàng từ bỏ giá trị bản thân chỉ để nhận lại một chút cảm giác được yêu thương. Bao nhiêu lần bạn thấy ai đó lo lắng chỉ vì một tin nhắn chưa được trả lời? Bao nhiêu lần bạn thấy người khác hy sinh mọi thứ để níu giữ một mối quan hệ đang dần phai nhạt? Chúng ta bị cuốn vào vòng xoáy đó vì một niềm tin sai lầm, rằng càng cố gắng, chúng ta sẽ càng được yêu thương. Nhưng sự thật lại khác hoàn toàn. Càng đuổi theo, bạn càng bị xa lánh. Càng cố gắng làm hài lòng, bạn càng bị coi nhẹ. Điều làm cho bạn trở nên cuốn hút không phải là sự sẵn lòng hy sinh, mà là sự tự chủ và giá trị nội tại. Khi bạn ngừng phụ thuộc vào người khác để lấp đầy khoảng trống cảm xúc của mình, bạn bắt đầu tỏa sáng một cách tự nhiên. Đây không phải là một chiêu trò tâm lý hay một chiến thuật để chơi trò với người khác. Đây là bản chất của mối quan hệ con người. Chúng ta bị thu hút bởi những gì chúng ta không thể dễ dàng có được. Điều này không có nghĩa là bạn cần làm khó người khác hay cố tình tỏ ra lạnh nhạt. Nó có nghĩa là bạn cần hiểu rằng giá trị của bạn không nằm ở việc người khác nhìn nhận bạn thế nào, mà ở chính cách bạn đối xử với bản thân. Sự cần thiết là kẻ thù lớn nhất của sự hấp dẫn. Khi bạn thể hiện rằng mình cần ai đó để cảm thấy hạnh phúc, bạn vô tình gửi đi thông điệp rằng bạn không đủ tốt nếu không có họ. Điều này không khiến người khác cảm thấy tự hào hay hãnh diện khi ở bên bạn. Ngược lại, nó tạo ra một áp lực vô hình khiến họ muốn tránh xa. Con người có bản năng tự nhiên là trân trọng sự tự do và độc lập, không phải sự lệ thuộc. Nếu bạn từng thấy mình bị cuốn hút bởi một người có cuộc sống đầy đam mê, độc lập và không ngừng phát triển, bạn sẽ hiểu rõ sức mạnh của việc không phụ thuộc. Khi bạn không bám víu vào người khác, bạn tạo ra một không gian để họ tự nguyện đến gần bạn. Điều đó làm bạn trở nên đặc biệt, vì bạn không chỉ là một phần trong cuộc sống của họ, mà còn là một người mà họ muốn chinh phục. Ngược lại, nếu bạn luôn tìm kiếm sự chú ý, sự xác nhận từ người khác, bạn không chỉ làm giảm giá trị của mình mà còn vô tình đẩy họ ra xa. Khi một người cảm thấy rằng bạn cần họ để hoàn thiện mình, họ không cảm thấy được trân trọng, mà chỉ thấy áp lực. Và áp lực đó sẽ khiến họ ngày càng xa rời bạn hơn. Nhưng nếu bạn rút lui, nếu bạn lùi lại một bước để cho họ không gian, bạn tạo ra cơ hội để họ nhận ra giá trị của bạn. Khi không còn cảm giác bị ràng buộc, họ bắt đầu muốn tìm hiểu bạn nhiều hơn. Không phải vì bạn chơi trò tâm lý, mà vì bạn thực sự tỏa ra sức hút từ chính sự độc lập và tự tin của mình. Hãy nhớ, sức hấp dẫn không nằm ở việc bạn cố gắng làm hài lòng người khác, mà ở việc bạn biết hài lòng với chính mình. Khi bạn không còn cảm giác phải làm nhiều hơn để giữ chân ai đó, bạn sẽ thấy rằng người ta sẽ tự nguyện ở lại bên bạn. Không phải vì bạn khiến họ cảm thấy bắt buộc, mà vì họ thực sự muốn thế. Điều này không chỉ làm thay đổi cách bạn nhìn nhận về các mối quan hệ, mà còn làm thay đổi cách bạn nhìn nhận về chính mình. Khoảng cách không phải là dấu hiệu của sự yếu đuối, mà là biểu hiện mạnh mẽ nhất của giá trị nội tại. Và khi bạn hiểu được điều này, bạn sẽ không còn cảm thấy cần phải cố gắng để được yêu thương, vì chính bạn đã là nguồn cội của tình yêu ấy rồi. Trong các mối quan hệ, việc luôn sẵn sàng đôi khi khiến bạn trở nên dễ dàng trong mắt người khác, và điều đó vô tình làm giảm giá trị của bạn. Nhưng khi bạn biết cách tạo ra sự khan hiếm, bằng cách đặt ra ranh giới và giữ cho mình một không gian độc lập, bạn sẽ thấy người khác tự nhiên bị thu hút bởi bạn. Đây không phải là sự thao túng, mà là cách để bạn bảo vệ giá trị bản thân, đồng thời cho phép người khác nhìn thấy và trân trọng điều đó. Hãy nghĩ về lần cuối cùng bạn cố gắng mua một món đồ đã hết hạn, hoặc chỉ có sẵn với số lượng hạn chế. Dù ban đầu bạn không quá cần đến nó, nhưng khi biết nó khan hiếm, nó bỗng trở nên đáng khao khát hơn rất nhiều, phải không?
Đây là một cơ chế tâm lý rất quen thuộc. Khi điều gì đó hiếm hoi, chúng ta tự nhiên đánh giá nó cao hơn. Bây giờ, hãy áp dụng nguyên tắc đó vào các mối quan hệ con người. Nếu bạn luôn có sẵn, luôn trả lời ngay lập tức, luôn đồng ý, luôn sẵn sàng gặp gỡ ngay khi ai đó cần, bạn vô tình làm loãng giá trị của mình. Người khác sẽ bắt đầu xem sự chú ý và sự hiện diện của bạn như một điều hiển nhiên, không phải vì họ không quan tâm, mà vì bản chất con người là thế, những gì luôn sẵn có hiếm khi được trân trọng. Khi mọi thứ trở nên quá dễ dàng, con người mất đi sự khao khát. Hãy nhớ rằng, sự khan hiếm là vũ khí bí mật trong các mối quan hệ. Bằng cách tạo ra khoảng cách, bằng cách không phải lúc nào cũng có mặt, bạn ngay lập tức tăng giá trị của mình. Bạn trở thành phiên bản giới hạn mà người khác muốn săn đón. Họ bắt đầu tự hỏi, khi nào mình sẽ gặp lại họ? Khi nào họ sẽ nhắn tin lại? Hoặc khi nào họ sẽ sẵn sàng? Sự thay đổi này không chỉ khơi gợi sự tò mò, mà còn tạo ra một cảm giác thèm muốn tự nhiên, bởi vì chúng ta luôn khao khát những gì không dễ có được. Điều quan trọng ở đây là, đây không phải là một trò chơi tâm lý hay sự thao túng. Đây là sự hiểu biết về một sự thật cơ bản trong tâm lý con người. Chúng ta trân trọng những gì đòi hỏi sự nỗ lực để đạt được. Khi bạn làm cho thời gian, sự chú ý và sự hiện diện của mình trở nên khan hiếm, bạn không chỉ khiến người khác phải nỗ lực nhiều hơn, mà còn khiến họ trân trọng bạn hơn. Điều này không có nghĩa là bạn phải luôn tỏ ra lạnh lùng hay xa cách. Nó chỉ đơn giản là biết cách trân trọng thời gian và không gian cá nhân của mình. Hãy thử tưởng tượng, lần tới khi bạn cảm thấy áp lực phải trả lời ngay lập tức một tin nhắn, hãy kìm nén ham muốn đó. Đừng ngại trì hoãn phản hồi, hoặc thậm chí nói không. Nếu ai đó mời bạn đi chơi, thay vì đồng ý ngay lập tức, hãy nói rằng bạn cần kiểm tra lịch trình trước. Điều này không chỉ cho thấy bạn coi trọng thời gian của mình, mà còn gửi đi thông điệp rằng sự hiện diện của bạn là một đặc quyền, không phải điều hiển nhiên. Khi người khác nhận ra rằng họ phải chờ đợi hoặc nỗ lực để có được sự chú ý của bạn, giá trị của bạn trong mắt họ sẽ tăng lên đáng kể. Hãy thử một thách thức thực tế. Lần tới khi bạn nhận được tin nhắn hoặc lời mời, hãy cố tình trì hoãn phản hồi của mình. Đừng trả lời ngay lập tức, hãy để thời gian trôi qua một chút. Quan sát xem cách mọi người thay đổi thái độ như thế nào khi họ nhận ra rằng thời gian của bạn quý giá. Họ sẽ bắt đầu coi bạn là một điều đặc biệt, bởi vì những gì khan hiếm luôn được săn đón. Giờ đây, hãy nói về một sức mạnh khác, tinh tế hơn nhưng không kém phần quan trọng, sự tự chủ. Trong thế giới luôn kết nối ngày nay, nơi mọi người dễ dàng dựa dẫm vào nhau về mặt cảm xúc, khả năng tự chủ ngày càng trở nên hiếm hoi và đầy giá trị. Phần lớn mọi người đang tìm kiếm ai đó để lấp đầy khoảng trống cảm xúc của mình, một người để dựa vào, hoặc thậm chí là một người để giúp họ cảm thấy được thừa nhận. Nhưng khi bạn không cần bất kỳ ai để thực hiện những vai trò đó, khi bạn hạnh phúc, đầy đủ và ổn định trên chính đôi chân của mình, bạn trở thành một nguồn hấp dẫn mạnh mẽ mà người khác không thể cưỡng lại. Tại sao lại như vậy? Bởi vì sự tự chủ báo hiệu sức mạnh. Nó cho thấy rằng bạn không chỉ tự chăm sóc được mình về mặt cảm xúc và thể chất, mà bạn còn không phụ thuộc vào người khác để tìm kiếm hạnh phúc. Đây là một thông điệp mạnh mẽ gửi tới thế giới: tôi ổn, và tôi không cần ai để hoàn thiện mình. Điều này đặc biệt hấp dẫn, bởi vì sự tự chủ như thế ngày càng trở nên hiếm hoi. Trong một xã hội mà hầu hết mọi người cảm thấy cần sự xác nhận từ bên ngoài, việc bạn thể hiện rằng mình có thể tự đứng vững mà không cần ai khác là một lời tuyên bố đầy cuốn hút. Sự tự chủ không chỉ mang lại sự hấp dẫn, mà còn giúp bạn duy trì sự cân bằng trong bất kỳ mối quan hệ nào. Khi bạn không tìm kiếm sự chấp thuận từ người khác, bạn lấy lại quyền kiểm soát cán cân cảm xúc. Người khác không còn giữ quyền quyết định trạng thái tinh thần của bạn. Thay vào đó, bạn là người định đoạt điều đó. Và sự tự tin đến từ trạng thái này là loại tự tin không thể lay chuyển. Nó không phụ thuộc vào bất kỳ lời khen, sự chấp thuận hay phản ứng nào từ bên ngoài. Khi bạn sống với sự tự chủ, bạn cho phép người khác nhìn thấy một con người hoàn thiện, mạnh mẽ và độc lập. Điều này không chỉ làm họ bị thu hút mà còn khiến họ ngưỡng mộ bạn. Trong một thế giới nơi sự phụ thuộc và bất an là phổ biến, sự tự chủ chính là sức hút bí mật mà rất ít người có được. Hãy nghĩ về điều này, bạn đã gặp được bao nhiêu người không luôn tìm kiếm sự xác nhận, không đòi hỏi sự chú ý, và không cần người khác để cảm thấy hoàn chỉnh? Không nhiều, đúng không? Chính sự hiếm hoi này làm cho những người tự chủ trở nên khác biệt và đáng nhớ. Sự khác biệt ấy tạo ra sức hút khó cưỡng, bởi con người tự nhiên bị lôi cuốn bởi những người đã hoàn thiện chính mình.
Họ không cần ai đó để cảm thấy đủ đầy, và điều đó khiến mọi tương tác với họ trở nên nhẹ nhàng hơn. Khi bạn không đặt gánh nặng cảm xúc của mình lên người khác, bạn giải tỏa áp lực và mở ra cơ hội cho những mối quan hệ lành mạnh, cân bằng và đầy thỏa mãn. Sự tự chủ cũng đi liền với sự tự tin. Khi bạn thoải mái với sự cô độc, khi bạn dành thời gian cho đam mê, sở thích và mục tiêu của riêng mình, bạn toát ra một sức mạnh nội tại không thể lay chuyển. Đây không phải là sự cô lập hay xa cách mà là sự độc lập lành mạnh. Khi bạn không sợ sự cô đơn, bạn trở nên hấp dẫn hơn, bởi không có điều gì cuốn hút bằng một người tự tại và tự do. Những người xung quanh sẽ muốn trở thành một phần trong cuộc sống của bạn, không phải vì bạn cần họ, mà bởi vì bạn đã tạo dựng một cuộc sống đủ đầy và sống động khiến họ khao khát được tham gia vào. Hãy tập trung vào việc xây dựng cuộc sống của chính bạn. Dành thời gian để phát triển những kỹ năng mới, theo đuổi mục tiêu sự nghiệp, tham gia những hoạt động khiến bạn hạnh phúc hoặc đơn giản là tìm đến những sở thích cá nhân giúp bạn cảm thấy thỏa mãn. Mỗi giờ bạn dành để đầu tư vào bản thân là mỗi giờ bạn đang tăng cường sức hút của chính mình. Bởi vì sự tự chủ là hình thức tối cao của sự tôn trọng bản thân. Khi bạn tôn trọng bản thân đủ để trở nên trọn vẹn mà không cần ai khác, bạn sẽ thu hút những người cũng tôn trọng bạn. Hãy thử thách bản thân dành thời gian cho sự cô độc có ích. Đây không phải là việc cô lập khỏi thế giới, mà là sự rèn luyện để phát triển nội tại. Bạn càng đầu tư vào sự phát triển của chính mình, bạn sẽ càng ít cảm thấy cần phải đuổi theo sự chú ý của người khác. Ngược lại, người khác sẽ tự nhiên bị thu hút về phía bạn, bởi bạn toát lên một năng lượng độc lập và mạnh mẽ mà họ không thể bỏ qua. Trong bối cảnh thời đại kỹ thuật số ngày nay, nơi mọi thứ diễn ra với tốc độ ánh sáng, việc làm chủ sự kiên nhẫn trong giao tiếp có thể trở thành vũ khí bí mật của bạn. Chúng ta sống trong một thế giới của tin nhắn tức thì, cập nhật thời gian thực và áp lực phải phản hồi ngay lập tức. Nhưng chính sự kiên nhẫn, đặc biệt trong giao tiếp, lại có thể làm bạn trở nên vô cùng cuốn hút. Tại sao? Vì sự chờ đợi tạo ra mong đợi, và mong đợi chính là nền tảng của sự khao khát. Hãy nghĩ mà xem, khi ai đó không trả lời ngay tin nhắn của bạn, hoặc không vội vàng lên kế hoạch gặp gỡ, bạn bắt đầu nghĩ nhiều hơn về họ. Bạn tự hỏi họ đang làm gì, tại sao họ chưa trả lời, và khi nào bạn sẽ nhận được phản hồi. Sự tò mò đó tạo nên căng thẳng cảm xúc và từ đó dẫn đến sự thu hút. Ngược lại, nếu một người luôn có mặt, luôn trả lời ngay lập tức, mối liên hệ này sẽ thiếu đi cảm giác bí ẩn. Và khi không có bí ẩn, cũng chẳng còn sự phấn khích. Chính vì vậy, sự kiên nhẫn trở thành một công cụ mạnh mẽ để thu hút. Khi bạn không vội vàng trả lời tin nhắn, bạn tạo ra một khoảng trống để người khác nghĩ về bạn. Sự chờ đợi đó giúp họ cảm nhận sự vắng mặt của bạn, làm tăng thêm sự mong muốn được gặp bạn hoặc trò chuyện với bạn. Đây không phải là việc cố tình chơi trò chơi hay lạnh lùng, mà là cách để cho người khác hiểu rằng thời gian và sự chú ý của bạn không phải là điều hiển nhiên. Lần tới, khi bạn cảm thấy áp lực phải phản hồi ngay lập tức, hãy thử kiềm chế. Đừng vội vàng trả lời ngay tin nhắn hay đồng ý ngay lập tức với lời mời gặp gỡ. Hãy trì hoãn phản hồi, để họ có thời gian tự hỏi và mong đợi. Khi bạn tạo ra sự chờ đợi, bạn đồng thời tăng giá trị của chính mình trong mắt người khác. Thời gian bạn dành cho họ sẽ không còn bị xem nhẹ mà trở thành một điều đáng quý, một thứ mà họ sẽ muốn nỗ lực để có được. Cuối cùng, hãy luôn nhớ rằng những gì khan hiếm luôn được săn đón. Hãy biết cách làm cho sự hiện diện của bạn trở nên đặc biệt. Khi bạn tạo ra không gian cho bản thân, bạn không chỉ kiểm soát mối quan hệ mà còn cho phép người khác cảm nhận rõ ràng hơn về giá trị của bạn. Và khi họ nhận ra điều đó, sự thu hút của bạn trong mắt họ sẽ tăng lên gấp bội. Có một ranh giới rất mỏng giữa việc thể hiện sự kiên nhẫn và việc biến nó thành một trò chơi tâm lý hoặc làm tổn thương người khác. Sự kiên nhẫn không có nghĩa là phớt lờ hay cố tình làm khó ai đó, mà là cách bạn kiểm soát sự hiện diện của mình một cách có chủ đích và tinh tế. Khi bạn thực hành sự kiên nhẫn đúng cách, bạn đang gửi đi thông điệp rằng thời gian của bạn có giá trị, và rằng bạn không phải là người ngồi chờ đợi sự chú ý từ người khác. Bạn không cố ý làm cho họ cảm thấy khó chịu, mà thay vào đó, bạn đang bận rộn sống cuộc sống của chính mình. Chính điều này khiến người khác càng khao khát được tham gia vào thế giới của bạn. Hãy thử thực hành sự kiên nhẫn trong các cuộc trò chuyện hàng ngày. Lần tới khi ai đó nhắn tin cho bạn, hãy kháng lại sự cám dỗ để trả lời ngay lập tức. Hít thở, đợi vài phút, hoặc thậm chí cả giờ trước khi phản hồi. Không phải để làm họ thất vọng, mà là để bạn khẳng định rằng bạn không vội vàng và đủ tự tin để kiểm soát thời gian của mình. Nếu bạn thường xuyên trả lời tin nhắn ngay lập tức,
Hãy thử chờ từ 15 đến 30 phút. Nếu bạn thường đồng ý ngay với kế hoạch, hãy nói rằng bạn cần kiểm tra lịch trình trước. Khi bạn thay đổi nhịp độ giao tiếp, bạn sẽ nhận thấy một điều thú vị. Sự chờ đợi và bí ẩn tạo ra một sức hút mạnh mẽ, khiến người khác phải để tâm hơn đến bạn. Sự bí ẩn là một yếu tố quan trọng trong việc xây dựng sự thu hút. Trong thời đại ngày nay, nơi mọi thứ đều được chia sẻ đến mức thái quá, bí ẩn đã trở thành một nghệ thuật gần như bị lãng quên. Mạng xã hội khiến chúng ta quen với việc công khai mọi khía cạnh của cuộc sống, từ bữa ăn, điểm đến những suy nghĩ và cảm xúc sâu kín nhất. Chúng ta tin rằng việc chia sẻ nhiều hơn sẽ khiến chúng ta dễ gần, thú vị và kết nối hơn với mọi người. Nhưng sự thật phũ phàng là, càng chia sẻ nhiều, bạn càng trở nên kém hấp dẫn. Khi mọi thứ đều được bày ra rõ ràng, không còn điều gì để người khác tò mò, và sự thu hút từ đó cũng dần biến mất. Hãy nghĩ về lý do tại sao chúng ta bị cuốn hút bởi những bộ phim có cốt truyện đầy bất ngờ, hoặc những nhân vật có chiều sâu và những bí ẩn chưa được giải đáp. Chính sự không chắc chắn và những câu hỏi chưa có lời giải khiến chúng ta muốn tìm hiểu thêm. Điều này cũng hoàn toàn đúng trong các mối quan hệ. Khi người khác không thể hoàn toàn nắm bắt bạn, khi bạn để lại một vài khoảng trống chưa được lấp đầy, họ sẽ cảm thấy tò mò hơn. Và sự tò mò này khiến họ nghĩ về bạn nhiều hơn, tự hỏi về con người thật của bạn, và kết quả là họ càng bị thu hút về phía bạn. Ngược lại, hãy so sánh với một người luôn phát sóng mọi suy nghĩ, cảm xúc và hành động của mình. Không còn gì để khám phá, không còn gì để thắc mắc, và họ dần trở nên dễ đoán. Tính dễ đoán là kẻ thù của sự hấp dẫn. Khi người khác nghĩ rằng họ đã biết tất cả mọi thứ về bạn, sự tò mò giảm dần, và cùng với nó là ham muốn kết nối. Nhưng khi bạn giữ lại một phần nào đó, khi bạn chọn không chia sẻ mọi thứ, bạn tạo ra một khoảng trống mà họ cảm thấy thôi thúc phải lấp đầy. Họ tự hỏi bạn đang nghĩ gì, bạn cảm thấy thế nào, hoặc tại sao bạn hành động theo cách đó. Chính sự bí ẩn này làm tăng cường sự thu hút của bạn. Bạn không cần phải cố ý chơi trò khó hiểu hay giả tạo. Bí ẩn không phải là một bộ mặt bạn đeo lên để lừa dối người khác. Đó là việc bạn giữ lại một phần của chính mình, một phần mà bạn không vội vàng trao đi, một phần mà người khác phải tự tìm hiểu và khám phá. Khi bạn làm được điều này, bạn trở thành một câu chuyện hấp dẫn, một bí mật thú vị mà người khác muốn giải mã. Sự kiên nhẫn và bí ẩn không chỉ khiến bạn trở nên cuốn hút hơn mà còn giúp xây dựng những mối quan hệ sâu sắc và chân thực hơn. Bạn không chỉ đơn thuần tạo ra sự tò mò, bạn cho người khác thấy rằng bạn là một người có chiều sâu, không dễ dàng đoán biết, và rằng bạn coi trọng chính mình. Điều đó, hơn bất cứ điều gì khác, là nền tảng của một sức hút bền vững. Hãy nghĩ về những người nổi tiếng hoặc những nhân vật có sức ảnh hưởng không phơi bày mọi chi tiết trong cuộc sống cá nhân của họ trên mạng xã hội. Họ không đăng tải mọi bữa ăn, mọi buổi tập thể dục hay mọi cập nhật về các mối quan hệ. Thay vào đó, họ chọn lọc kỹ lưỡng những gì họ chia sẻ, chỉ để lộ ra những khoảnh khắc hoặc chi tiết thoáng qua, vừa đủ để gợi lên sự tò mò. Chính sự lựa chọn này giúp họ duy trì sức hút lâu dài, bởi nó khiến bạn tự hỏi về những phần còn lại chưa được tiết lộ. Điều đó làm tăng sự hứng thú và giữ cho họ luôn ở trong tâm trí bạn. Hãy tưởng tượng việc áp dụng nguyên tắc này vào các mối quan hệ của bạn, dù đó là tình cảm, tình bạn hay trong công việc. Đây không phải là việc chơi trò tâm lý hay thao túng người khác, mà là một sự hiểu biết sâu sắc rằng không phải tất cả mọi thứ trong cuộc sống đều cần phải được chia sẻ. Khi bạn giữ lại một phần nào đó, những suy nghĩ, cảm xúc hay hành động của mình, bạn tạo ra lý do để người khác duy trì sự quan tâm. Bạn cho họ một bí ẩn cần khám phá, một câu chuyện chưa được kể, và điều này cực kỳ quan trọng trong một thế giới mà mọi người luôn cạnh tranh để giành lấy sự chú ý bằng cách phơi bày mọi thứ. Hãy nhớ rằng, bạn không cần cảm thấy áp lực phải chia sẻ tất cả mọi khía cạnh cuộc sống của mình, dù là trên mạng xã hội hay ngoài đời thực. Không phải mọi khoảnh khắc đều cần được ghi lại, và không phải mọi suy nghĩ đều cần được bày tỏ công khai. Càng chia sẻ ít, những gì bạn chia sẻ sẽ càng có giá trị. Khi bạn không để lộ hết mọi thứ, người khác sẽ bắt đầu tưởng tượng và lấp đầy những khoảng trống mà bạn để lại. Điều thú vị là, sự tưởng tượng này thường hoạt động theo chiều hướng có lợi cho bạn, bởi nó kích thích sự tò mò và tạo ra một hình ảnh đầy sức hút trong mắt người khác. Hãy thử suy ngẫm, khi bạn không thường xuyên đăng tải hay chia sẻ, người khác sẽ tự hỏi bạn đang làm gì, tại sao bạn không xuất hiện, và điều gì đang diễn ra trong cuộc sống của bạn. Chính những câu hỏi chưa có lời giải đáp này khiến bạn trở nên hấp dẫn hơn.
Nguyên tắc này không chỉ áp dụng với mạng xã hội mà còn trong các tương tác đời thực. Hãy nghĩ về những người trong cuộc sống của bạn, những người luôn là cuốn sách mở, chia sẻ mọi thứ ngay khi nó xảy ra. Bây giờ, hãy so sánh họ với một người ít nói hơn, người chỉ chia sẻ khi họ cảm thấy thời điểm phù hợp, người không bao giờ tiết lộ mọi thứ ngay lập tức. Ai khiến bạn tò mò hơn? Ai giữ bạn ở lại lâu hơn? Thường thì, đó chính là người biết giữ lại một chút bí ẩn, người không phơi bày tất cả và khiến bạn luôn phải đoán. Sự bí ẩn này không chỉ làm họ trở nên cuốn hút hơn, mà còn xây dựng một lớp phòng thủ cho bản thân họ, giúp họ giữ được quyền kiểm soát trong các mối quan hệ. Đó là một sự cân bằng tinh tế, không quá xa cách để người khác cảm thấy bị bỏ rơi, nhưng cũng không quá phơi bày để trở nên dễ đoán. Chính sự bí ẩn này khiến họ khó quên và đầy sức hút. Bạn không cần phải là một người nổi tiếng để thực hành nguyên tắc này. Chỉ cần nhớ rằng, đôi khi, việc giữ lại một phần cuộc sống của mình không chỉ là bảo vệ không gian cá nhân mà còn là một cách để cho người khác cơ hội khám phá, tưởng tượng và duy trì sự quan tâm đối với bạn. Sự tò mò chính là gốc rễ của sự thu hút, và khi bạn để lại một chút bí ẩn, bạn đang tạo ra một không gian mà người khác sẽ muốn bước vào, thay vì chỉ lướt qua bạn rồi quên mất. Hãy ngừng chia sẻ quá nhiều, dù là trực tuyến hay trong những cuộc trò chuyện hàng ngày. Lần tới khi bạn cảm thấy cám dỗ muốn đăng tất cả mọi chi tiết trong ngày của mình lên mạng xã hội, hoặc tiết lộ mọi câu chuyện về cuộc sống cá nhân trong một cuộc đối thoại, hãy dừng lại và giữ lại một chút. Chia sẻ đủ để duy trì sự kết nối, nhưng để lại một số điều chưa nói. Hãy để người khác tò mò, thắc mắc, và chính sự tò mò đó sẽ làm bạn trở nên hấp dẫn hơn bao giờ hết. Việc không phơi bày mọi thứ không chỉ khiến bạn trở nên cuốn hút hơn mà còn cho phép bạn giữ quyền kiểm soát câu chuyện của chính mình. Khi bạn chia sẻ có chọn lọc, bạn khiến những gì mình nói ra trở nên có giá trị hơn. Càng ít điều được tiết lộ, người khác càng tò mò và muốn tìm hiểu thêm. Trong một thế giới mà mọi người đang tranh giành sự chú ý bằng cách bày tỏ mọi chi tiết cuộc sống của mình, sự kín đáo là một nghệ thuật hiếm hoi và quý giá. Bên cạnh đó, hãy thực hành nghệ thuật kiềm chế cảm xúc. Đây không chỉ là một kỹ năng, mà còn là một siêu năng lực. Trong thời đại mà mọi người phản ứng ngay lập tức với bất kỳ điều gì xảy ra, dù là một lời nói làm tổn thương hay một bình luận không vừa ý, những người có thể kiểm soát cảm xúc của mình nổi bật hơn tất cả. Khi bạn giữ được sự bình tĩnh, bạn không chỉ thể hiện sức mạnh và sự trưởng thành, mà còn toát lên sự tự tin và ổn định, những phẩm chất vô cùng hấp dẫn. Hãy nghĩ về ai đó trong cuộc sống của bạn, người luôn giữ được bình tĩnh bất kể điều gì xảy ra, không dễ bị dao động bởi những tình huống căng thẳng. Họ có khiến bạn bị thu hút không? So sánh với những người luôn phản ứng quá mức, dễ bị kích động, hoặc không kiểm soát được cảm xúc của mình. Thường thì, người bình tĩnh và kiểm soát tốt cảm xúc chính là người mà bạn cảm thấy muốn ở gần hơn. Họ cho thấy họ có một nền tảng vững chắc, một nội tâm không dễ bị lung lay, và điều đó khiến họ trở nên đáng ngưỡng mộ. Khả năng kiểm soát cảm xúc cũng mang lại cho bạn quyền kiểm soát trong các tương tác xã hội. Khi bạn phản ứng theo cách mà người khác không mong đợi, như giữ bình tĩnh thay vì nổi giận, bạn không chỉ khiến họ bất ngờ, mà còn khiến họ nhìn bạn với sự tôn trọng. Điều này đặc biệt quan trọng trong các mối quan hệ. Nếu ai đó mong bạn sẽ bùng nổ cảm xúc nhưng thay vào đó, bạn lại phản ứng một cách điềm tĩnh và khôn ngoan, họ sẽ bị ấn tượng bởi khả năng kiểm soát của bạn. Sự bình tĩnh không dễ dàng đạt được này khiến bạn trở thành một người hiếm hoi và khao khát trong mắt người khác. Lần tới, khi bạn đối mặt với một tình huống làm bạn bực bội, giận dữ hay thất vọng, hãy dừng lại, hít thở sâu, cho mình vài giây để suy nghĩ trước khi phản ứng. Thay vì bùng nổ cảm xúc, hãy đáp lại bằng sự điềm tĩnh và chừng mực. Không chỉ người khác sẽ tôn trọng bạn hơn, mà bạn cũng sẽ cảm thấy mạnh mẽ hơn khi nắm quyền kiểm soát cảm xúc của mình. Qua thời gian, sự kiềm chế này sẽ khiến bạn trở thành một người mà người khác ngưỡng mộ và muốn gắn bó lâu dài. Cùng với sự kiềm chế cảm xúc, hãy trau dồi sự bình yên nội tại. Trong một thế giới đầy áp lực, sự bình tĩnh và ổn định trở thành những phẩm chất hiếm hoi và đầy sức hút. Chúng ta đang sống giữa sự hỗn loạn của các hàng chót công việc, áp lực tài chính, trách nhiệm xã hội và tiếng ồn không ngừng từ mạng xã hội. Trong hoàn cảnh đó, một người tỏa ra sự bình yên từ bên trong giống như ngọn hải đăng ổn định giữa đại dương sóng gió. Họ không chỉ thu hút người khác mà còn mang lại cảm giác an toàn và thoải mái cho những ai ở gần. Bình yên nội tại không có nghĩa là bạn phải sống trong một thế giới hoàn hảo, nơi mọi thứ luôn diễn ra theo ý muốn. Thay vào đó,
Đó là khả năng đối mặt với những cơn bão cuộc đời mà không để chúng làm bạn mất đi sự cân bằng. Đó là cách bạn giữ vững bản thân trước những biến cố, không để hoàn cảnh bên ngoài kiểm soát cảm xúc và cách bạn nhìn nhận chính mình. Người có sự bình yên nội tại không chỉ là người vượt qua được thử thách mà còn là người biến những thử thách ấy thành động lực để trở nên mạnh mẽ hơn. Khi bạn luyện tập sự bình tĩnh và kiểm soát cảm xúc, bạn không chỉ xây dựng sức hút cá nhân mà còn tạo ra một cuộc sống mà người khác muốn trở thành một phần trong đó. Sự bình yên và ổn định này không chỉ khiến bạn không thể cưỡng lại, mà còn khiến bạn trở thành điểm tựa mà nhiều người khao khát tìm kiếm trong một thế giới đầy biến động. Khi bạn phát triển được sự bình yên bên trong, bạn không chỉ thay đổi cách nhìn của mình về thế giới mà còn truyền tải một thông điệp mạnh mẽ: tôi kiểm soát được cuộc đời mình và sẽ không để thế giới bên ngoài điều khiển cảm xúc của tôi. Điều này không chỉ khiến bạn mạnh mẽ hơn mà còn trở thành một lực hấp dẫn khó cưỡng đối với người khác. Sự bình yên nội tại giống như một ngọn hải đăng sáng giữa biển đời đầy sóng gió, và người ta tự nhiên bị cuốn hút vào bạn vì họ cũng muốn trải nghiệm sự ổn định ấy trong cuộc sống của chính mình. Hãy nghĩ về những người trong cuộc sống của bạn, những người dường như không bao giờ bị xáo trộn hay choáng ngợp bởi căng thẳng xung quanh. Bạn có thấy mình muốn ở gần họ hơn không? Đó không phải là ngẫu nhiên. Sự bình tĩnh và ổn định là những phẩm chất hiếm hoi và cực kỳ quý giá trong thế giới ngày nay, nơi hầu hết chúng ta đều bị áp lực từ công việc, tài chính, xã hội và cả mạng xã hội đè nặng. Sự bình yên nội tại không chỉ giúp bạn đối mặt với những thách thức một cách điềm tĩnh, mà còn khiến bạn trở thành người mà người khác muốn dựa vào. Để phát triển sự bình yên này, hãy bắt đầu với những thói quen hàng ngày như thiền định, viết nhật ký, hoặc dành thời gian suy ngẫm về ngày của mình. Những thói quen này không chỉ giúp bạn giữ được sự cân bằng mà còn xây dựng một nền tảng nội tâm vững chắc. Theo thời gian, sự bình yên của bạn sẽ trở thành một nguồn năng lượng mà người khác muốn tiếp cận. Bạn sẽ được nhìn nhận như một người đáng tin cậy, một người có thể đối mặt với bất kỳ thử thách nào mà không bị dao động. Sự ổn định đó không chỉ mang lại lợi ích cho chính bạn mà còn làm bạn trở nên vô cùng cuốn hút. Khoảng cách cũng là một yếu tố tạo nên sức hút mạnh mẽ trong các mối quan hệ. Đây là nơi mà điều kỳ diệu thực sự xảy ra. Khi bạn rời xa, dù về mặt cảm xúc hay thể chất, bạn tạo ra một sự thay đổi quan trọng trong động lực của mối quan hệ. Tâm lý con người có xu hướng mong muốn những gì không dễ dàng có được. Khi bạn luôn có mặt, luôn sẵn sàng, người khác có thể bắt đầu coi thường sự hiện diện của bạn. Nhưng khi bạn lùi lại và tạo ra khoảng cách, bạn cho họ cơ hội để nhận ra sự thiếu vắng của bạn. Chính sự thiếu vắng này khiến họ nhận ra rằng họ thực sự cần bạn. Khoảng cách không phải là một trò chơi tâm lý hay sự thao túng, mà là một hiểu biết sâu sắc về sức mạnh của sự khan hiếm. Khi bạn luôn ở đó, người khác có thể xem đó là điều hiển nhiên. Nhưng khi bạn tạo ra một chút không gian, bạn buộc họ phải đánh giá lại sự hiện diện của bạn trong cuộc sống của họ. Họ bắt đầu tự hỏi bạn đang ở đâu, tại sao bạn không còn xuất hiện thường xuyên như trước, và điều đó khiến họ khao khát kết nối lại với bạn. Sự tò mò này là một lực cực kỳ mạnh mẽ, vì nó kích thích người khác nghĩ về bạn nhiều hơn, và trước khi họ nhận ra, bạn trở thành trung tâm trong suy nghĩ của họ. Hãy nghĩ về chính bạn. Đã bao giờ bạn nhận thấy rằng khi ai đó từng luôn có mặt trong cuộc sống của bạn đột nhiên trở nên ít xuất hiện hơn, bạn lại cảm thấy bị cuốn hút vào họ nhiều hơn chưa? Đây không phải là một hiện tượng hiếm gặp. Khi người đó tạo ra khoảng cách, bạn bắt đầu nghĩ về họ, thắc mắc về lý do họ rời xa, và cảm thấy cần phải kết nối lại. Đó là sức mạnh tâm lý của sự khan hiếm, một yếu tố vô cùng hiệu quả trong việc gia tăng sự thu hút. Nếu bạn cảm thấy rằng ai đó trong cuộc sống của bạn, dù là bạn đời, bạn bè hay đồng nghiệp, bắt đầu coi thường bạn, đừng cố gắng đối đầu với họ hoặc nài nỉ sự chú ý. Thay vào đó, hãy tạo ra khoảng cách, lùi lại, không chỉ về mặt thể chất mà còn về mặt cảm xúc. Hãy để họ cảm nhận sự thiếu vắng của bạn và cho họ cơ hội để tự mình nhận ra giá trị của bạn. Điều này không chỉ giúp bạn giữ được sự tự trọng, mà còn đặt bạn vào vị thế quyền lực trong mối quan hệ. Bạn không cần phải sợ mất họ. Khi bạn lùi bước một cách tự tin, bạn buộc họ phải đánh giá lại và trân trọng bạn hơn bao giờ hết. Trong một thế giới mà ai cũng đang cố gắng được chú ý, lắng nghe và xác nhận, quyền lực thực sự nằm ở việc lùi lại. Khi bạn biết cách rời xa đúng lúc, bạn không chỉ giữ được giá trị của mình mà còn khiến người khác khao khát và trân trọng sự hiện diện của bạn. Hãy nhớ rằng, đôi khi, chính sự vắng mặt lại là điều khiến bạn trở nên khó quên nhất. Bạn đã dành cả cuộc đời để tin rằng càng cho đi, càng theo đuổi,
người khác sẽ càng đánh giá cao bạn. Bạn đã từng nghĩ rằng sự hiện diện liên tục của mình sẽ giúp duy trì sự kết nối, rằng việc luôn sẵn sàng sẽ khiến người khác cảm nhận được giá trị của bạn. Nhưng sự thật phũ phàng là sự thu hút không hoạt động như vậy. Khi bạn lùi lại, khi bạn ngừng cố gắng trở thành tâm điểm, bạn mới thực sự tạo ra không gian cho người khác cảm nhận sự thiếu vắng của bạn. Và chính trong sự thiếu vắng đó, họ mới có cơ hội nhận ra giá trị thực sự của bạn. Hãy hiểu rõ điều này, đây không phải là việc chơi trò tâm lý hay thao túng người khác. Đây là về việc nhận ra giá trị của chính mình và có đủ tự tin để cho phép người khác đến với bạn, thay vì bạn luôn phải theo đuổi họ. Khi bạn ngừng cần người khác, khi bạn từ bỏ sự bám víu vào sự công nhận hay chấp thuận, bạn bắt đầu tỏa ra một sức hút tự nhiên. Điều đó không chỉ đúng trong tình yêu, mà còn trong tình bạn, công việc hay bất kỳ mối quan hệ nào. Sức mạnh của khoảng cách là không thể phủ nhận. Khi bạn cho mình không gian, bạn không chỉ dành thời gian để tái kết nối với bản thân mà còn cho người khác cơ hội để nhìn nhận lại về bạn. Họ bắt đầu nhận ra bạn thực sự quý giá như thế nào. Sự thiếu vắng của bạn không chỉ tạo ra khoảng trống mà còn kích thích sự tò mò, khao khát và thậm chí cả sự nỗ lực từ phía họ để kết nối lại. Hãy tự hỏi bản thân, bạn đã sẵn sàng để buông bỏ, lùi lại và trở thành kiểu người mà người khác bị cuốn hút chưa? Đây không phải là sự từ bỏ hay xa cách. Đây là việc tái khẳng định giá trị của mình và cho phép mối quan hệ được xây dựng dựa trên sự cân bằng, không phải sự phụ thuộc. Một điều thú vị là, khi bạn lùi lại, người khác thường sẽ tự nhiên bắt đầu tiến về phía bạn. Hãy nhớ lại một lần bạn tạo ra khoảng cách trong một mối quan hệ, dù là tình bạn, tình yêu hay công việc. Khi bạn ngừng theo đuổi hoặc ngừng cố gắng quá mức, liệu bạn có nhận thấy sự thay đổi? Có phải người khác bắt đầu chú ý đến bạn nhiều hơn, dành thời gian để tìm hiểu bạn, hay đánh giá cao bạn hơn? Đó là sức mạnh tự nhiên của việc cho phép người khác tự tìm đến bạn. Nếu bạn đã từng trải nghiệm điều này, hãy chia sẻ câu chuyện của bạn. Những câu chuyện về việc bạn lùi lại và cách nó thay đổi hoàn toàn động lực của mối quan hệ sẽ truyền cảm hứng cho người khác làm điều tương tự. Không chỉ vậy, nó còn là minh chứng sống động cho việc bạn không cần phải luôn hiện diện để được yêu thương hay tôn trọng. Và nếu bạn thấy những nhận thức này hữu ích, có 2 cách để bạn giúp cộng đồng tiếp tục phát triển. Cách đầu tiên là đăng ký theo dõi. Điều này hoàn toàn miễn phí, nhưng lại có sức mạnh giúp chúng tôi lan tỏa thông điệp đến nhiều người hơn, những người cần nghe những điều này. Cách thứ hai, nếu bạn thực sự muốn ủng hộ sâu sắc hơn, là tham gia trở thành thành viên của cộng đồng. Cả hai lựa chọn đều có ý nghĩa và sẽ tạo ra sự khác biệt lớn, cho phép chúng tôi tiếp tục mang đến những nội dung sâu sắc, đầy tính chuyển đổi. Nhưng trên tất cả, đừng chỉ dừng lại ở việc nghe và học. Hãy hành động. Áp dụng những gì bạn đã học hôm nay. Tạo ra khoảng cách khi cần thiết, không phải để xa cách mà để khẳng định giá trị của bạn. Quan sát cách mà các mối quan hệ của bạn thay đổi, cách mà mọi người nhìn nhận bạn khác đi, và quan trọng nhất, cách mà bạn cảm thấy về chính mình. Theo thời gian, bạn sẽ nhận thấy sự mạnh mẽ, tự tin và quyền kiểm soát lớn hơn trong cuộc sống của mình. Đó chính là lúc bạn thực sự thu hút mà không cần cố gắng. Để video thêm phần ý nghĩa, các bạn hãy nhớ bấm like, đăng ký kênh và chia sẻ cho bạn bè nhé. Điều đó sẽ là động lực rất lớn để mình tiếp tục mang đến những câu chuyện hay và ý nghĩa hơn nữa. Cảm ơn các bạn rất nhiều.